Last night we talked about worldly blessings and transcendental blessings. Tối hôm qua mình nói về cái phước báo thế gian với phước báo xuất thế. We differentiate. It's very important that to understand that when we practice, we want to accrue transcendental blessings. Vì hiểu muốn tu đó, nó phải tạo cái phước xuất thế. This is a difference between our meditation approach versus the other meditation approaches. Đây là sự khác biệt giữa cái cách tu hành của pháp tu hành chúng ta với pháp những chỗ khác. In particular, the non-Buddhists and the lower-level Buddhists, they appeal, they use meditation as an appeal. It appeals of meditation as to gain worldly benefits. Những cái tôn giáo khác cũng giống như những tình thương. But all those are worldly benefits. Cái đó chỉ là cái lợi thế gian thôi. Okay. Including what is the world people call happiness. Giống như người đời ta gọi ta tìm đeo đuổi cái hạnh phúc đó. That is still worldly benefits. Đó vẫn là cái phước báo thế gian như thường. Whereas if you have wisdom, if you know better, ngược lại nếu như cái vị mà có cái trí huệ, hiểu biết nhiều hơn. This is where the meditation teachers matters. Đây là sự khác biệt giữa cái người thầy dạy thiền ở chỗ đó. Người thầy dạy nó khác nhau chỗ đó. In where I came from, we always emphasize building, accruing transcendental blessings. Cái mà pháp đại học của ân sư của thầy đó là thấy được cái tầm quan trọng của trồng cái chủng tử, trồng cái phước báo, tạo phước báo xuất thế của mình. Because last night we talked about the fact that transcendental blessings actually are higher quality and also include worldly blessings. Thực ra cái pháp, cái phước xuất thế đó nó bao gồm luôn phước thế gian nữa. Okay, so tonight I want to tell you the story of the blessing stories to illustrate the point. Ngày hôm nay thì muốn kể về cái câu chuyện về phước báo để mà dẫn chứng cho quý vị cái ý nghĩa này. All right, all right. On slide number 2 here. One day, the wind blew into the royal palace a very, very refined and pretty handkerchief. You know when you've seen those people who wear handkerchiefs, the people who wear suits, and they have something here, okay, and so you're supposed to take it out and then blow your nose and then return it to them. And that's what handkerchief is for. We have to train the Koreans properly. Cái khăn tay đó mà, bữa kia trong cái hoàng cung đó, cái gió nó thổi tới, một cái khăn tay nó bay vào cái hoàng cung. Khăn tay nó đẹp và nó rất là mịn màng. It is exquisite. It's made of exquisite silk. And it's so refined, okay, and so pretty. Cái khăn tay này đó, nó được dệt bằng tơ lụa mà nó mịn màng, mà nó đẹp không thể tưởng tượng được. Number 3, to the point where no one
in the royal palace, including the king, ever saw anything this exquisite before. Cho đến đồ đó, mà ngay ông vua nữa, và tất cả những quan đó, bá quan đó, chưa bao giờ thấy một cái khăn tay nào nó đẹp như vậy, và nó tuyệt vời như vậy. Okay, and so everyone was passing it around. Tại mọi người họ lần đầu tiên thấy, mà hỏi là bây giờ mình phải biết, phải quyết định là cái loại khăn tay này nó từ đâu tới, nó loại gì. So they have to figure out about this handkerchief, and it's how trying to figure out. Try to examine his handkerchiefs. Ai cũng ngồi coi thử là có thể nghiên cứu cái khăn tay này từ đâu, cái nguồn gốc nó từ đâu tới. And so they pass it around from one official to the next. Họ truyền tay nhau. Okay, each one felt it and looked at it. Okay, and put it to the face and so forth. Thì blow the nose in it. No, not blow the nose. Thì mỗi người đó, mỗi ông quan đó đều được truyền từng người quan tay với nhau, thì họ rờ, họ vuốt, họ nhìn xem xét kỹ, họ lấy sờ đó, vuốt coi đùng nó má từ đó sao, có nó mịn màng chừng nào. And everyone is so impressed. Ai cũng là khen nức nở, khen. It says, wow, and they're discussing. So the whole royal palaces, the official was gathering together and talking, discussing. You know where this has come from? You know, I think it's from the north. It's from the south. It's probably so forth. Then ai cũng họp lại với nhau, từng nhóm bàn toán xì xào nó. Tôi biết cái vùng chắc là cái khăn đây là từ miền Bắc tới, chứ không cách nào mà miền Nam mà có được như vậy. Người miền Nam nó chắc chắn là miền Nam tới, thành miền Bắc mà nó có cái kỹ thuật nó tài như mình, hay như mình được. Okay, so the Chinese has actually is very what is it? Chu ta, huh? Xi ta, ji ta, and yeah, it's a. And this is how the Chinese describe it. Okay, this is a Chinese story, by the way. Người Tàu nó nói xì xào, nói xì xào với nhau trong hoàng cung đó. Okay, they're so excited. They say, everyone's so excited. Ai cũng hứng khởi dễ sợ lắm. Nói xì xào với nhau. Okay, so Chinese. Tàu như vậy đó. The Korean too. The Vietnamese don't do this. Okay, and they all of them decided this is a great omen. Tất cả ông quan đều nói là cái điềm lành vậy, điềm rất là cát tường. It's so auspicious. This is important that these great fortunes are coming to our country, our kingdom. We're going to prosper. The economy will prosper, and we're gaining power and influence in the world. Nói là cái này là cái điềm rất là tốt, điềm rất là lành. Rõ ràng là ở trên cõi trời đó là gửi xuống một cái điềm cho chúng ta thấy rằng là cái quốc gia mình đó, cái quốc vương mình đó, cái là sẽ thịnh vượng, sẽ là rất là cường thịnh. Okay. By the way, the Chinese wisdom has that we are under heaven. Cái người Tàu có quan niệm là thiên hạ là dưới quả trời, nghĩa là loài người này là dưới sự cai quản của quả trời ở trên. That means that the under the heaven, meaning under the heavens, meaning that they believe that our human realm is under the jurisdiction of the heavenly command. So that's why the king are called the son of the heavens, the son of the gods. Bởi vậy mới gọi ông vua đời xưa gọi là thiên tử. Okay, là con của trời. Is that clear? Am I correct in interpreting the Chinese? I never talked to any Chinese about this. This is how I see it. Thầy cũng bây giờ nói chuyện người Tàu không giảng tại cái chuyện này, thầy đoán, thầy suy ra như vậy thôi. Đúng hả? They agree. Okay. So that's why
They believe back then, the Chinese believe that great things, auspicious things are usually signals from the heavens, okay, that send down to us, heavenly gifts and heavenly bestowings of great things that happen. Ngày đời xưa người ta tin rằng là có cái điềm tin nó tốt như vậy, có nghĩa là cõi trời ta gửi xuống những cái điềm báo trước cho quý vị thấy, cái điềm cát tường nó sắp xảy ra, okay? And the king is definitely a great king, a very courageous and smart king. Thằng nó nói đây là gửi điềm cho thấy là ông vua rất là giỏi, rất là gọi là có tài. And so everyone came to the same agreement. All the officials arrived at the same conclusion. And tất cả bá quan đều đồng ý là cái điềm phải là như vậy thôi. Tại cái chuyện nó quá cát tường này, quá tuyệt vời này. Okay? Only possible explanation. Cái cách lời, cái lý do duy nhất mà có thể xảy ra như vậy thôi. So far so good. Next slide number 6. Tấm số 6. And among all the officials, one official, when they pass him the handkerchief, he looked at it and passed it on right away. Thì có một ông sư, ông quan đó lạ lắm. Người ta ai cũng khi mà truyền cái khăn tay tới, ai cũng nhìn trong trầm trồ hết. Ông này ông nhìn, ông liếc rồi xong ông đưa người khác lập tức, mà không nói năng gì hết. And he didn't utter a single word. So the king was sitting on his throne, noticed that. He said, "Oh, that guy is one guy here who seems to be unimpressed." Thì ông vua mới thấy được, mới nhận xét rằng có một cái ông quan đó có vẻ như là có gì ghê gớm đó. So the king noticed that. Ông vua ông để ý, chú ý, chú ý thấy được cái chuyện đó. So he says, he called the official, "Hey you, why is that you not saying anything?" Mới hỏi này Khanh, tại sao Khanh không nói một cái tiếng gì hết vậy? So slide number 8. The official said, Your Highness, I would never dare to put wool over your eyes. Tâu bệ hạ, thần không bao giờ, tuyệt đối là không bao giờ dám qua mặt bệ hạ được. Thần phải nói sự thật. I have to tell you the truth. Okay? This handkerchief was blown by the wind from my house. Ông nói cái khăn tay này là gió nó thổi bay từ nhà của thần tới. And it turns out it's not a handkerchief. Thiệt ra không phải cái khăn tay. It's a washing cloth. Đây là cái khăn rửa tay chứ không phải khăn tay nữa. A washcloth. Okay, it's not a handkerchief. Yeah. It's too coarse for a handkerchief. Cái loại khăn tay này là loại khăn tay để mà rửa tay thôi, để chùi tay thôi, chứ không phải là khăn tay. Yeah. And so everyone was so surprised. And a few days later, ai cũng giật mình hết. Vài ngày sau, the wind blew over a flower as big as a wheel into the royal palace. Vài ngày sau, gió nó thổi tới một cái đóa hoa nó to như cái bánh xe vậy đó. I'm sure it's about the same size as the wheels of a Tesla Model X. Chắc cái bánh xe, thầy nghĩ bánh xe mà đến xe mà Tesla thời buổi này, còn bánh xe mà đời xưa it's just too big, it cannot be blown by the wind. Mình nghĩ bánh xe mà đời xưa mà cổ xe nó to quá chắc gió thổi không được. Để cái bánh xe Tesla nó thổi được, bánh xe thường, xe hơi mà đời nay chắc thổi được. Rồi blew over a huge flower. And landed in a royal palace. Nó rớt xuống vào cái hoàng cung.
And everyone look at the flower and say, wow, what a beautiful, what a gorgeous flower. This is incredibly fragrant. It is so beautiful that we never seen anything like this before. Cho nên tất cả quan với vua với quan đều giật mình nói, trời ơi, chưa bao giờ thấy cái hoa nào mà nó to và nó đẹp và nó thơm như cái hoa này. So they all discuss among themselves. Ai cũng xì xào. Okay. They said, of course. They so discuss it, and they said, of course, we have to come at a conclusion. Quyết định đó. Okay. They came to all together, discuss all together, and came to one same conclusion. Và cuối cùng họ quyết định, tất cả bá quan văn võ đều quyết định rằng cái này á, okay, phải do thiên nữ đem xuống cúng dường cho ông vua. It must be a gift from the goddesses from the heavens to the king, to our great king. Okay? And that is a very, very auspicious omen for the country and for our king. Và rõ ràng cái này là do thiên nữ đem xuống cúng dường cho vua mình, một vua anh gọi là vua Minh Quân mà chắc là cái điềm tốt này chắc chắn rõ ràng là cái xứ mình là càng ngày nó càng tốt hơn nữa rồi. Slide number 11. That same official, when he looked at the flower, he passed it on right away. He didn't say anything, didn't try to discuss it with anyone at all. Cái ông quan hồi trước đó, mấy ngày trước đó, cái ông cùng ông quan đó, ông lúc mà người ta truyền ông cái đóa hoa đó, ông liếc cái xong đuổi, ông đưa đóa hoa, người ta đưa cái người bên cạnh ngay mà không bàn tán xôn xao với ai hết, đứng trơ vậy thôi. He stood there by himself, totally aloof. And the king noticed that again. Yes, that's right. Và ông vua ông cũng chú ý thôi. So he said, hey you. Me? Yeah, you. Why didn't you say anything? Okay. Ông vua mình kinh ngạc mới hỏi, này Khanh, tại sao là không nói một tiếng gì hết vậy? And so the official was terrified. He bowed down to the king immediately. He said, Your Highness, the last thing I want to do to you is to mislead you. Ông lạy xuống nói là thần phải thú thật với bệ hạ, là tâu với bệ hạ là thần không bao giờ dám mà lừa gạt bệ hạ đó. Thầy phải báo bệ hạ biết. I need to tell you. This flower here was fell down from a tree in my backyard and the wind blew it over here. Thầy phải thu thật với bệ hạ biết, cái đóa hoa này là hoa héo, nó rớt từ cái cây trong vườn của bệ hạ, xong gió nó thổi tới đây. Okay? From my house, my backyard, trong cái vườn của bệ hạ, của thần. Okay? Slide number 13, 13. And everyone is so offended. All the other officials so offended. Mấy ông quan khác giận dễ sợ lắm. They believe there's got to be an omen from the heavens. Là chắc chắn cái này phải do trên trời đem xuống. Hoa nó đẹp quá, không thể nào mà cái quả nhân gian này có được. It's not possible. This can be grown down here on earth. It's not possible. Okay? That is too insulting to our intelligence. Rõ ràng như vậy, dám có mặt những cái người như gì đó, có những tất cả mọi người ở đây đâu có được như vậy, quá hỗn. Okay? And slide number 14. So they said, the king is a very cool. He says, yours, huh? Ông vua mới bình tĩnh muốn nói, về của Khanh hả? Về chứ cho chậm tới qua nhà Khanh được không? Can I come to your house to take a look, for a visit? So everyone went to the official's house. Mọi người, the king and all the officials, the whole court
went over to that official's residence. Thành cả cái triều luôn á, triều nhau tới cái nhà của ông quan đó. So far so good. What happened to the Koreans? Oh, Ip Min is not here? Oh, too tired, huh? At the front gate, there's a kid. Tới cái nhà đó, ngay cái cổng đó, có đứa con nít đang chơi. Let me see. What happened to the Alung? He's playing back there. The boy is so handsome and so adorable. Đứa con nít nó đẹp trai mà nó dễ thương, dễ sợ, mũm mĩm dễ thương, dễ sợ. Much more so than Alung. Đẹp trai mới dễ thương hơn cái thằng nhóc kia nữa nhiều. Hey Alung, did you hear that? Huh? He's so handsome, so adorable, dễ thương, dễ sợ, mà nó đẹp trai thì cái đẹp trai, mũm mĩm dễ trai, dễ sợ. So the king says, "This is your son?" Ông vua mới hỏi, con của Khanh hả? The official says, "No, this is the son of the guardian of my gate." Ông quan trả lời, không, đây con trai của cái ông mà giữ gác cổng cho tôi, của thần. Hả? The grandson? Must be your grandson. Chắc là phải là cháu của con, cháu ông. Your grandson. Sorry, I should change it. Grandson. And on slide 16. No, cái này là thằng cháu của cái ông gác cổng của thần. And then he walked inside the gate, đi vào trong phòng. They saw a girl. It's so pretty, so refined in comportment, and vào trong thấy một cái em gái. Trời, nó đoan trang, nó trang nghiêm mà nó đẹp dễ sợ, mà nó thanh nhã dễ sợ. It's so refined comportment. So the king says, so this is your daughter? Now it's a daughter, right? Ông vua hỏi, con gái của Khanh hả? Next slide, tấm 18. The answer is no, it's my servants. Không có đâu, tâu bệ hạ, cái này là con của nô lệ của thần. Okay, and they walked in. They continued their tour. As they walked in there, they look around. All the walls are made of silver. Nhìn thấy là cái tường nó làm bằng gì đó, bằng bạc. And the ground is made of crystal. Và cái sàn nó làm bằng thủy tinh. So everyone thought it's like water. Okay. Tưởng đâu á là cái đất nó toàn là nước không. No one dare walk in. Không ai dám hết đó, không ai dám đi hết. So the official had to walk in and lead them. Thành cái ông quan phải tà đi tới rồi dẫn đi tới cho họ biết, không phải là so that people recognize it's crystal, it's not water. Okay. And then his wife came out. Xong bà vợ đi ra chào ông vua. And the wife is so pretty, out of this world. Bà vợ đẹp, mê hồn luôn. Okay. No one is the incomparable beauty of this world. Cái đẹp mà không ai mà gọi là đẹp vô song.
trong thế gian này. Next, tiếp theo. And then in his compound there is a 12-story building. Ở trong cái nhà đó có một cái lầu 12 cái tầng. And as went up to the top floor, mà khi mà tất cả mọi người lên, you see, the top is so big that even the whole court can come up to the top floor. Nó bự đến độ mà tất bác con văn võ lên cái tầng cao nhất đó. And look around, it's the scenery is so gorgeous from all directions. Nhìn bốn hướng đó, cái cảnh nó đẹp, mê hồn. Next slide, 23, tấm 23. In the backyards, the ponds, the streams, the trees, and it's far better than in the royal palace. Trong cái vườn sau thì hồ với cây quả với là hoa này nọ nó còn hay, còn đẹp, mà tốt đẹp hơn là trong cái vườn của nhà vua này. Yes. We're coming to that. I'm coming to that. Hỏi bên Tàu chắc là ông vua hôm nay thấy mà nó giàu, ông vua cắt cổ ông kia là không? Thì nó đợi một tí. Okay. Next slide, 24, tấm 24. So the king stayed the night. Okay. Thì ông vua ở đêm lại. And he found out that the blankets and the beddings and the beds are so much better than in a royal palace. Ông khám phá rằng cái chăn này, cái giường này, những cái đồ trong phòng ngủ đó, nó còn sang trọng hơn là trong hoàng cung nữa. Okay. And he liked it so much, he's so happy there that he stayed at the official's residence for 2 months. Rồi ông thích quá, ông ở đó 2 tháng trời. He discovered so many wonderful things for 2 months straight. So he wasn't even thinking of going back to his royal palace. Ở đó 2 tháng, tại sao như vậy? Tại vì 2 tháng đi khám phá thêm đủ thứ cái chuyện nó sang trọng, sang quý mà hơn mà trong hoàng cung mình nhiều. Tại ở 2 tháng để mà khám phá. Okay, the food and the drinks and everything else. Ăn uống, đồ ăn and all, no, but the slaves and and so forth. And when he came back, and he came back, and the official gave everyone precious gifts. Rồi lúc mà bá quan văn võ nhà vua trở về rồi, thì ông quan này là cúng hiến biết bao nhiêu đồ quà quý cho nhà vua với quan. And they all brought back with the coaches and even the armpits. Nên họ ai cũng ná về một đỡ, đầy xe với đầy kẹp nách nữa, để đầy túi hết. Okay. And as the Koreans would have it, như người Đại Hàn thì suy nghĩ, this is so Korean. Ông vua về rồi thì người Đại Hàn mới hỏi thì câu hỏi này đó là vậy ông vua không cắt cổ ông quan là sao? Thì nói sao mà người Đại Hàn giống người Tàu như vậy? You Koreans are very similar to the Chinese. Takes one to know one, to recognize one. The king asks, he convened all his officials and says, he's under me, and yet he's so much wealthier than me. Okay, nó nói cái này là quan của ta, mà tại sao nó là giàu hơn ta? Plus his wife is prettier than any and all of my wives. Nói vợ ông còn đẹp hơn vợ ta nữa, vợ với thiếp ta nữa. Is it possible for me to take over? Is that the proper word? Hỏi là vậy là Trẫm có quyền hưởng những cái đồ này không? Yeah, the house, the wives. Yeah, the wives, the servants.
Bây giờ vua nổi lòng tham, nói là bây giờ tao trẫm có thể lấy những cái nhà cửa vợ với nô bộc của cái của hắn được không? What did the official say? Mấy ông quan có nói sao? Of course, Your Majesty. It's in your country. You are the king of the country. You own everything in this country. Nhưng quan đó là nói ngay trả lời ngay lập tức. Đương nhiên đó là quốc gia của nhà vua thì đương nhiên là cái gì trong cái nước này của bệ hạ muốn lấy là lấy. Okay? And so the king immediately dispatched the whole army to the official's residence. Thì ông vua lập tức sai binh, gửi binh tới cái nhà của ông quan đó. Okay? And to requisition all the assets để mà tịch thu mấy cái tài sản. Is it king or is it communism? Mấy cái này là gọi là okay. Yeah, nationalize everything. As the army entered the house, there is one strong man that came out. Khi mà lính mà tới rồi vào trong cái nhà rồi thì có một cái lực sĩ đi ra. And he's holding a golden what is it? Staff, golden staff. Ông lực sĩ đó, một người thôi, only one strong man came out holding a golden staff, and he tapped the staff on the ground. Ông gõ cái trượng màu vàng đó. The whole army was, the foot soldiers fell on the ground, the horses fell down, elephants flip over. Okay, so the whole army was floored. Thành ra tất cả cái binh lính đó đều ngựa thì ngã xuống, voi thì lật xuống, người đi lính thì té nhào ra. Okay, đấy, chỉ gõ thôi. So the army have no way of defeating this guy, so they ran away. Thành cả cái lính đó, nó bỏ nó chạy hết. Okay, and reported to the king. Mà trở về là trình diện cho báo cho nhà vua biết. And the king had no choice, but he got on his chariot and went to see the Buddha. To see the Buddha. Tại ông vua gọi là vô phương cứu chữa, thành ra phải là lọt tọt leo lên cái xe, cổ xe để mà tới gặp Đức Phật hỏi tại sao. And so he went to the Buddha's pure abode, tới cái tịnh xá của Đức Phật. And he asked the Buddha, why is it he's an official in my country, in my kingdom, and yet his wealth far exceeds mine? Hỏi tại sao bổn quan của con thôi đó, mà tại sao lại nó giàu có hơn con quá nhiều đi? Okay, and the Buddha explained. Đức Phật mới giảng cho nghe. He says, in the past, it is in a mountain dwell a couple. Okay, and there used to be 500 merchants. Từ xưa trong cái núi, trong cái núi rừng đó, rất là thâm sâu sậm đó, thì có một cái cặp vợ chồng đó họ ở trong đó. Mà trong rừng đó nó cũng có bữa kia có 500 cái vị thương gia đi ngang. They were carrying a lot of precious and expensive merchandises. 5 cái vị thương gia đó đem đi những cái đồ đó rất là có đắt tiền và rất là quý báu vào núi. And they ran into some evil robbers, và gặp những cái người cướp giặc. Okay?
and they got and they ran away from it, and they got lost in a very dangerous roads. Bỏ chạy mà chạy bị lạc ở trong cái đường vùng rất là nguy hiểm. And this couple here helped them, rescued them, and so that they escaped safely. Đấy, cặp vợ chồng này đó mới giúp đỡ cho năm cái vị 500 vị thương gia này để thoát nạn và ra khỏi cái rừng. And then later, sau này they encountered a sick cultivator. Sau này cái cặp vợ chồng này gặp một cái người tu sĩ mà đó bị bệnh. And he didn't care. And this cultivator is very poor. Tu sĩ đó áo quần rách nát này nọ. Cái cặp vợ chồng không có mà, người tu sĩ rất là nghèo khổ mà đem về lo lắng cho thuốc men, cho chỗ ở, cho giường mền, ăn uống với đèn đuốc. Okay. So they took care of this sick cultivator, provided shelter, beddings, food, drinks, and electricity. I mean lights. Electricity. Well, candles. I think candles. Lights, candles. Chắc là hồi đó đèn nến nhưng mà là chứ không phải đèn điện đâu. Okay. And when this cultivator asked this couple, cái người tu sĩ mới hỏi, tôi biết ơn quý vị, thì cái nguyện vọng quý vị là muốn gì? And they said, our wish is to ascend to the heavens and live in the heavens. Nó là cái nguyện vọng chúng con là buộc sanh lên quả trời để mà sống quả trời. Okay, and that's why the poor cultivator is me in my prior life. Nói là cái ông mà người tu sĩ mà bị bệnh đó là ta, tiền thân của ta. And the 500 merchants were the 500 arhats, my disciples. Rồi cái 500 cái vị thương gia đó là bị 500 cái vị đại A-la-hán mà đồ đệ của ta. And now the wealth of this couple was the fact that their heavenly blessings mature. Và cái lý do mà cái cặp vợ chồng nó giàu có như vậy là tại vì cái thiên phước của họ nó đã thành thục rồi. Okay, that's the end of the story. Đó là cái kết thúc của câu chuyện ngày hôm nay. Questions? Ai thắc mắc gì không? I'm sure you have a lot of questions. I went through this story very fast. Đi ngang thì kể câu chuyện nó lẹ. Thì nghĩ là quý vị có nhiều cái thắc mắc. Any questions? No questions? You got it? Ai cũng hiểu hết rồi hả? Hello there, anyone awake? Anyone home? Có ai có thức tỉnh không? Có ai ở nhà là không? That one there is dying. She's probably passed out any time now. Cái cô ngồi bên kia chắc là sắp xỉu tới nơi rồi. Fasting for 8 days now, huh? Or 9? 8 ngày là 9 ngày? 9 ngày rồi. 18, 19 hả? 9 ngày nữa. Vẫn còn tuyệt thực hay là ăn cháo rồi? Mai ăn cháo. Tomorrow she'll break the fast. Look at her face. Yeah. Take a photo. Take photo. Với gì khổ vậy sao? Anyway, any questions? Yes. Question, but looking at the names in Chinese of the official, looks like this was in India.
India, not Chinese. Not Chinese names. Cái tên là theo cái chữ Tàu này ra bên Ấn Độ chứ không phải là bên Tàu. Okay. Then the Indians and Chinese and Koreans are all the same thinkers. Thành Ấn Độ với Tàu với Đại Hàn đều cùng là tham nhiều. They're all greedy and they're all usurpers of wealth and success. Người Ấn Độ, người Tàu với người Đại Hàn đều là tham của, giành giật của người ta. Any other question? Thank you for the comment. Cảm ơn đã cho cái chi tiết đó. Anyone else? Any comments or questions? Có ai có ý kiến thắc mắc gì không? Last night, someone asked, they asked, if I were to make a donation to a church, to the clergy, okay, can I generate as many blessings as it would donate to the triple jewel, to a temple? My answer was no. It's not the same. Okay. Tối hôm qua có người trước khi mà chấm dứt cái kết thúc á, có người hỏi thầy, nếu như mà tôi cúng dường cho nhà thờ, tôi cúng dường cho mấy cái ông cha, mấy mã sơ, thì nó cái phước báo nó có bằng cúng dường cho Tam Bảo là không? Thầy trả lời là không, cốc lộc là không. This is the story, is the proof right here. Okay, this couple here made offerings to the former incarnation of Shakyamuni Buddha. Cái cặp vợ chồng này, cái ông Quang này lúc trước á, là nghèo, nhưng để cúng dường, lo lắng cho một cái người tu sĩ mà tiền thân của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. That is why he have blessings, heavenly blessings. Họ có những cái thiên phước. Now the question might arise is that why they wanted to go to the heavens and yet they born here? Thầy có vị thắc mắc hay là không? Thầy biết cái thắc mắc là không? Tại sao mình muốn sinh lên quả trời có thiên phước mà lại xuống quả này? It means that even though they are here in our human realm, their blessings belong to those of the heavens. Thầy có nghĩa là như vậy, cái chuyện một cái this is a twist, is kind of interesting to me. Thầy đối cái này, cái khía cạnh này nó đặc biệt, cái câu chuyện đặc biệt chỗ này là cái cặp vợ chồng nó có cái thiên phước, thành cái gì nó cũng quý báu hơn cái loại nhân gian đấy. So therefore everything, the heavenly blessings, everything they own is far better than any other human wealth. And so it's much more exquisite. It came from the heavens. It's a heavenly blessings, quality, caliber. Thành ra cái của cải của ông Quang với bà Quang này á, là tới cái trị giá, cái cá tính của cái phước, của cái của trên quả trời. To the point where, because it's heavenly blessings, so that the humans cannot appropriate it. You have even the heavenly beings support to protect his heavenly blessings. Quý vị thấy chuyện tức cười, cái ông lực sĩ đó là từ trên quả trời nó gửi xuống, nó bảo vệ cho ông luôn. Vậy nên cái phước báo, cái thiên phước này người thiên gian đụng không có được. Isn't that interesting? You don't have to worry about someone stealing it from you. Thành ra cái thiên phước này quý vị không sợ người ta ăn cắp mình được. Truly heavenly blessing. Cái đó là cái thiên phước chân chính đó. Any other questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Yes. So Master, in the story, the official let the king to take over his assets. So why there's a Superman there to protect his assets when the king comes to? I couldn't quite get the question.
because the official let the king to take over his assets, but why there's still the person to obstruct the... Well, the king tried to take over, to requisition, to appropriate the wealth, but he could not. By force, but he could not. The official never let the king, never agreed to it. No. So it's so by force. He sent the army over, and the official has a strong man to protect the assets, so they couldn't come in, they couldn't do anything. They were defeated. The army is defeated. And the king, if I might add, the king is smart enough to know that if he doesn't back off, the official could attack the king's army. Okay, so he chose, it's wiser to let things be. He chose the status quo. Nên nó hỏi là tại sao ông quan là đồng ý cho ông vua lấy cái của mình. Thế nói ông quan đâu có đồng ý đâu. Ông quan không cần đồng ý. Đương nhiên ông quan không đồng ý rồi. Thành có cái lực sĩ đi ra ông bảo vệ cái tài sản của ông quan. Ông vua khôn lắm. Tại vì nếu như ông biết là cái lính mình, cái binh lính mình bị thua rồi, mà đó là chỉ bảo vệ thôi, nó lộn xộn thôi, nó đánh mình là mình chết nữa. Thành ông vua làm lơ luôn. Ok, để yên, để ông quan yên. Sao? Gì rồi Phật bạch thầy, giống bây giờ mình cúng cho Đạt Ma với ngày Tiên Hóa, hai cái nào cái phước lớn thầy? The question she has: if I want to make offerings to Dalai Lama and I'll make offering to Master YongHua, which one is bigger? What do you think? Cái mình nghĩ sao? Don't put words in my mouth now. Đừng có bắt thầy nói ra. One is Chinese, one is Tibetan. Một người Tàu, người Tây Tạng. Better to do both, nên cúng cả hai nó an toàn hơn. You should not trust my judgment. Đừng có tin lời thầy nói. I prefer Chinese personally. Thầy thích Tàu hơn là Tây Tạng. I prefer Chinese culture, Chinese yuan. Thầy thích người Tàu là cái văn hóa với là cái tiền người ta. Okay. You look at if you use your common sense, nhìn một cách mà tại mình không biết gì nhiều, thì mình nhìn cái cách mà nhìn cái sự kiện đó. Okay, you see that Master YongHua is a patriarch, so he's closer to the Buddha state. Okay, a patriarch is an enlightened person, an enlightened monk in the Orthodox Buddhism. Thứ nhất, quý vị phải nhớ rằng ngài Tiến Hóa đó là một cái vị tổ sư, có nghĩa cái tổ sư này là một vị Bồ Tát trong cái dòng chánh pháp của ngài của Đức Thích Ca Mâu Ni Phật. Thành ra cái vai vế ngài Tiến Hóa cao dễ sợ. Therefore, you can tell that you can deduce that Master YongHua's status is pretty high in the hierarchy of Mahayana. Vai vế trong cái đại thừa rất là cao. Okay, this is important to point out. Cái này rất quan trọng, mình phải nói cho nó rõ ràng. Tại vì cái Phật giáo mình cái chánh pháp là cái dòng cực kỳ quan trọng, nền tảng của đạo. Cái Phật pháp là cái dòng chánh pháp này. So it must be said to the West for the Westerners to understand. You look at Mahayana traditionally. Mahayana main lineage was in India. Từ xưa đó, cái dòng chánh pháp là ở bên Ấn Độ. And then Bodhidharma decided to bring it to China because the Chinese were better qualified, were better students than the Indians at that time. Then lúc mà ngài Bodhidharma đó là phải đem
cái chánh pháp từ bên Ấn Độ qua đến Tàu. Tại hồi đó người Tàu cái thời đó nó là giỏi hơn người Ấn Độ. Meaning that the Chinese were much better students, could go a lot farther at that time, during the 8th or 7th century, the 6th, 7th century. 6th, 7th century, Bodhidharma came to China. What century is that? Anyone remembers? Cái thời mà ngài Bodhidharma mà qua bên Tàu này, cái người Tàu, cái học trò người Tàu nó giỏi hơn học trò người Ấn Độ. The fact was that the Chinese disciples of Bodhidharma were better than the Indian disciples he had. Okay, that's why this is the limitations of Mahayana. Cái đây là cái sự hạn chế của Đại thừa mình. They have to go where people can be trained. Phải đi tới những cái chỗ mà người ta huấn luyện được huấn luyện, chứ còn không phải ở khơi khơi đâu. The Dharma has to go where it's like farming. You have to go where the soil is fertile and the seeds are good. The conditions are ideal for cultivation. Cái Phật pháp mình tu hành nó giống như làm trồng trọt vậy. Cái việc tới cái chỗ mà có đất này, phải có gió này, có mưa này, có chủng tử nó tốt á, mình trồng mới được. Okay? Our crops depend on the water, on the soil, on like the wine crop, for example, vineyards. Giống như trồng nho chẳng hạn để làm rượu đó, phải có cái điều kiện mới đủ làm nho được, cái đâu phải là dễ. Đúng không? Đâu phải đâu. You cannot simply plant, have a vineyard anywhere. It doesn't work like that. Right? Trồng nho làm rượu phải tới đúng cái chỗ, đúng cái vùng mới có nho, mới làm rượu tốt được. Thì cái same thing in cultivation. You need the proper place in order to train these people. And at that time, the Chinese were much better students than the Indians. Từ hồi đó cũng tương tự như hồi đó người Tàu đó, người ta học trò người Tàu giỏi hơn là người Ấn Độ cái thời đó. At those times. Yes, question. What is the difference between offering to Wei Mountain Temple, Wei Mountain Temple, and Master YongHua in terms of merit? Okay. I don't think we have time for that. But we try to get there if we have time. Tôi hỏi vậy, cúng cho thầy, cúng cái Lưu Sơn Từ, cúng Quy Sơn Từ nó khác nhau chỗ nào? Thầy nói nếu còn thì giờ thầy sẽ nói, mà hết thì giờ thầy sẽ không nói. If there's no more time left, we can ignore that question. Okay, so what happened is that and it's not conjecture. Sẽ nói cái chuyện này is based on historical records. Này dựa trên cái lịch sử của cái Phật giáo mình. Historical records for Buddhism. It turned out that actually Buddhism prospered in China, whereas Buddhism died in India. So you see, historically, after Bodhidharma, an Indian monk moved to China, Buddhism in India declined very fast, whereas Buddhism in China started to improve and prosper. Quý vị thấy mình nói phải có cái dữ kiện, lịch sử dám nói, không phải nói bậy nói bạ. Okay? Thành lịch sử cái Phật giáo thấy rõ ràng sau khi mà ngài Bồ Đề Đạt Ma mà dòn qua từ bên qua Ấn Độ mà qua bên Tàu đó, okay? Thì quý vị để ý thấy cái Phật giáo bên Ấn Độ nó suy đồi. Ngược lại cái Phật giáo bên Tàu đang càng ngày nó càng tiến bộ. That goes to prove that the Chinese was able to learn the Mahayana, whereas the Indians could no longer, were suitable students. Chứng minh quý vị thấy người Tàu học được, người Ấn Độ học không được. And that is why the teachers have to go and teach the Chinese. Bởi vậy cái người Ấn Độ, người thầy Ấn Độ phải bỏ qua từ Ấn Độ qua Tàu để mà dạy người Tàu. Không thể nào dạy người Ấn Độ được. Now in the 1960s,
fast forward to the 20th century. Bây giờ quý vị tới cái thời đại văn minh của mình, cái thế kỷ thứ 20 này, Master YongHua was a known patriarch, Chinese patriarch of Mahayana Buddhism. Thì Ngài Tiến Hóa là một cái vị tổ mà cuối cùng của đời của đời chánh pháp của mình bên Tàu đó. He was told when he was younger, lúc Ngài còn nhỏ đó, he was told by the sixth patriarch, Ngài lục tổ, lúc mà 6-7 tuổi Ngài lục tổ tới dạy, nói là trong tương lai ông phải đem chánh pháp từ bên Tàu qua xứ Mỹ. When he was about a teenager or very young, the sixth patriarch, which is a great patriarch in Chinese Buddhism, lục tổ là một cái vị đại tổ sư trong cái Phật giáo người Tàu mình. Okay? Once a patriarch, always a patriarch. Một khi mà làm tổ sư rồi, chết vẫn lo cái chuyện cái Phật pháp mình như thường. You think he died in the what is it, 8th, 9th century? He still watches over the Chinese Buddhism. Nhưng mặc dù Ngài lục tổ đã chết từ thế kỷ thứ 8, thứ 9 rồi, mà vẫn là còn lo cái đại sự về Phật giáo mình như thường. So he had to come to Master YongHua, my late teacher, and says, in the future, you bring Buddhism to the U.S. Ngài báo trước, Ngài Tiến Hóa nói trước là trong tương lai ông phải đem cái Phật pháp này qua xứ Mỹ. Remember, at that young age, Master YongHua was not even recognized as a patriarch yet. Lúc nhỏ tuổi như vậy, Ngài Tiến Hóa vẫn chưa là tổ sư nữa, mà đã được báo trước rồi. You see? So in Buddhism, we have all this preparation for these people. Okay? Thằng quý vị biết không? Cái Phật giáo mình nó chuẩn bị nó rất là lâu dài. Okay? So it goes, I'm sorry it took so long because I only have 3 more minutes. I need to finish my answer here. Xin lỗi, tôi nói hơi dông dài một tí. I also prove to you that my master, my late Chinese master, is a great patriarch. Tại tôi nói quý vị thấy là Ngài Tiến Hóa chết rồi, thì mình xác nhận cho quý vị biết là Ngài là một vị đại Bồ Tát. He's a Mahasattva. He's no ordinary monk. Không phải người tầm thường đâu. It takes a lot to be able to understand Mahayana, Chinese Mahayana, and bring all of it to the U.S. Tại cái người phải có khả năng mà hiểu được tất cả, có khả năng có sức đem tất cả Phật pháp bên Tàu đem qua xứ Mỹ này. A lower level monk doesn't have the strength and the stamina to do that. Một cái người trình độ thấp hơn không thể nào đủ sức, đủ tài để mà đem Phật pháp qua xứ Mỹ nào được. Tất cả Phật pháp qua xứ Mỹ, it's not possible. Okay. Whereas in my humble opinion, the Dalai Lama is a much lower level. Ngược lại đối với thầy đó, Thầy thấy nhìn cái Ngài Đại La Lạt Ma, thầy thấy trình độ này thấp hơn nhiều. Tại sao như vậy? Why is that? Because I saw the students he trained. Tại thầy thấy những người đệ tử của ông Đại La Lạt Ma dạy. I saw these Americans, famous American disciples. Thấy những người đệ tử mà nổi tiếng, người Mỹ. Tibetan, Chinese, Vietnamese. Thấy những người đệ tử nổi tiếng, người Mỹ, người Tàu, người Việt này nọ. Okay? And I compare his disciples to the disciple of my late Chinese master, để so sánh trình độ đệ tử ông Đại La Lạt Ma với đệ tử Ngài Tiến Hóa. It's like day and night. Một trời một vực. Therefore, to me, okay, I would make offerings to Master YongHua disciples. Thành thầy nói thẳng, nếu mà thầy cúng đệ tử Ngài Tiến Hóa còn có tốt hơn nữa. Okay, time is up. Okay, we see you the next time. She's not letting me go. Đừng xưng tự thì 1 đồng thu được 8 đồng. Master YongHua disciple says, when you make an offerings, okay, the answer to the question that we don't have time to answer. Cô đề nghị trả lời câu hỏi mà thầy không có thời giờ trả lời. Trả lời nó Lưu Sơn tự cúng 1 đồng thôi, Quy Sơn tự cúng 1 đồng thôi, Vịnh Hoa cúng 1 đồng thôi, còn 7 đồng cúng Ngài Tiến Hóa hả?
Don't listen to her. Đừng có nghe cô nói tầm bậy. Okay, good night everyone. Thanks for coming.